Dòng sản phẩm tương ớt cay nồng hiệu con gà xuất hiện trên mỗi bàn ăn ở gần như mọi nhà hàng tại đất Mỹ, chính là từ bộ óc và đôi tay người gốc Việt tạo ra giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hãy hỏi một người sành ăn sống tại Mỹ về bí kíp sống còn khi đi ăn nhà hàng, họ sẽ cho bạn biết đó không còn gì khác ngoài chai tương ớt Huy Phong. Griffin Hamann, một tín đồ của giáo phái ăn cay, đã có dịp ghé thăm nhà máy sản xuất của nhãn hiệu tương ớt chế danh này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hãy cùng theo chân anh ta và sẵn sàng để được cay nồng nơi sống mũi nhé. Chai tương ớt của Huy Phong phúc bên cạnh những sản phẩm mắm, sốt khác của người châu Á tại một siêu thị ở New York, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh: Alami nhìn tôi đây này. Khẩu trang bịt kính, mắt kính che cao, thế mà mùi nồng của ớt jalapeno vẫn khiến tôi chảy nước mũi và nước mắt. Tôi sắp cảm thấy không thở nổi nữa rồi, nhà làm phim 34 tuổi người Mỹ vừa phấn khích, vừa khóc ròng chia sẻ khi đặt chân vào bên trong nhà máy. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nói không ngoa, hãy để một chút tương ớt Huy Phong nằm gọn trên lưỡi, nó sẽ khiến miệng bạn mở ra ngay, không chỉ vì sự cay nồng mà còn vì bạn sẽ phải buông lời khen ngợi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vị cay sẽ nhẹ nhàng tan đi để rồi dư vị nhuốm mùi tỏi sẽ còn phảng phất nơi đáy mũi. Chinh phục cả những khách hàng khó tính, cùng theo chân nhà làm phim và tín đồ ăn cay Griffin Hamann đột nhập vào cơ sở sản xuất tương ớt Huy Phong, bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hơn 45 triệu kg ớt jalapeno được thu mua mỗi năm để tạo ra dòng tương ớt Huy Phong huyền thoại. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh chú gà trống trên chai tương đã được đăng ký độc quyền trên toàn cầu. Nó đã bắt đầu chinh phục những thực khách dù là khó tính nhất từ năm 1980. Có lẽ bạn không biết chai tương ớt này nổi tiếng đến độ nào đâu, đến mức người ta đưa nó vào văn hóa đại chúng ở Mỹ. Cánh tay người con trai xăm hình chai tương ớt, biển xe đặt riêng chỉ để ghi rõ tên của thương hiệu. Phi hành gia nâng niu nó mang lên trạm không gian quốc tế trên quỹ đạo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tương ớt Huy Phong đi vào nền văn hóa đại chúng thực tự nhiên thông qua các sản phẩm thời trang nồng nàn mùi ớt. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người ái mộ nó có mặt ở khắp nơi, và những người tìm tòi sự sáng tạo trong ẩm thực cũng vậy. Họ đổ tương ớt vào hầu hết mọi món ăn, họ trang đầy tương ớt lên tấm pizza dày, họ dành riêng một chén tương ớt để chấm với sushi, họ hòa quyện tương ớt thấm vào từng sợi mì cũng như ăn cùng với món phở Việt Nam. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những người mới chân ướt chân ráo bước vào các nhà hàng món Á ở Mỹ sẽ không biết chai nhựa màu đỏ nắp xanh kia là gì, thậm chí có người còn lầm tưởng đó là nước súp vị gà bởi hình ảnh trên nhãn chai. Nhiều người Mỹ thậm chí còn không biết đây là sản phẩm được sản xuất ngay trên đất Mỹ, và đó là lý do tôi sẽ đưa bạn vào câu chuyện của hôm nay. Hamann chia sẻ dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bất kể là vật phẩm gì, chúng đều có thể khoác lên mình bộ cánh đỏ, xanh đặc trưng của chai tương ớt Huy Phong. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên trên và bên dưới chú gà trống trên nhãn chai, dòng chữ tiếng Hoa và tiếng Việt được ghi rõ cùng chú thích Anh ngữ. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dòng sản phẩm chính của Huy Phong là tương ớt Sriracha, loại tương ớt có xuất xứ từ thành phố biển Sriracha ở miền Trung Thái Lan. Nhưng đây không phải là sản phẩm của người Thái, mà là của một người gốc Việt. Tương ớt Huy Phong được sản xuất tại một nhà máy ở Indiana, California. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
hàng chục triệu chai tương ớt to hơn một cái nắm tay của bạn được đẩy ra khỏi nhà máy mỗi năm. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong số lượng khổng lồ là thế, nhưng nhu cầu thực tế của thị trường vẫn còn vượt xa hơn như vậy. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông David Trang thời trẻ. Ảnh chụp lúc ông bắt đầu sự nghiệp của mình nơi xứ lạ quê người. Ảnh Griffin Hamann. Sau khi chiến tranh kết thúc, David Trang, chủ sở hữu thương hiệu tương ớt Huy Phong, rời khỏi Việt Nam vào năm 1979. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông cùng gia đình đi trên một con tàu chở hàng của Hồng Kông có tên gọi Huy Phong. Con tàu neo ở biển suốt 30 ngày trước khi lên đất liền. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gia đình ông sau đó chuyển đến Mỹ định cư. Khi mới đặt chân đến Boston, Trang cũng như nhiều người Việt Nam sống trên đất Mỹ lúc đó, mong muốn tìm chút dư vị quê nhà và phải đánh vật để tìm được ớt tươi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rõ ràng Boston quá lạnh, không phải là nơi lý tưởng để gieo trồng loại cây nóng bỏng này, thế là ông chuyển đến California, nơi có điều kiện khí hậu khá tương đồng với Việt Nam. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thương hiệu nổi tiếng của ông được đặt tên theo con tàu Huy Phong lúc bấy giờ. Ông Trang chỉ đơn giản là tìm một công việc gì đó để làm. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông nhận ra đồng bào của mình ở Los Angeles rất khao khát món tương ớt như ở Việt Nam, thế là ông bắt tay vào làm. Thời gian đầu, ông tự sấy ớt bằng tay, rót tương vào chai rồi tự đi giao đến tận nhà người đặt mua trên khắp California bằng chiếc hơi nhỏ xíu. Hamann cho biết cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ những hộ gia đình người Việt, sản phẩm tương ớt của ông Trang nhanh chóng lan rộng khắp khu phố Tàu ở Los Angeles suốt thập niên 1980 rồi trở thành một đế chế như ngày nay. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giờ đây khi đã bước vào ngưỡng tuổi 70, ông Trang vẫn tự mình giám sát cơ nghiệp trị giá 80 triệu USD. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi không có gì trong tay ngoài vợ và con khi đặt chân đến Mỹ. Tôi cần 2.000 USD mỗi tháng để trang trải cuộc sống. Tôi thấy ớt và tôi làm tương. Tôi không làm gì khác ngoài tương ớt. Cuối cùng tôi đã kiếm được nhiều hơn số tiền tôi cần trong tháng đầu tiên và mọi chuyện vẫn như vậy cho đến ngày nay, ông Trang chia sẻ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. David Trang tại nhà máy sản xuất tương ớt của ông ở Los Angeles. Ảnh Griffin Hamann. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hữu xạ tự nhiên hương. Giờ đây, Huy Phong Phúc đã sản xuất thêm nhiều dòng sản phẩm mới để đáp ứng nhu cầu của thị trường, như gia vị cay samba oele hay tương tỏi ớt. Nhưng tương ớt Sriracha vẫn là sản phẩm chủ đạo với 12.000 chai xuất xưởng mỗi giờ để phục vụ những cái miệng không sợ bỏng lưỡi vì cay xe. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liệu số lượng sản phẩm bán ra như vậy có đủ làm bạn kinh ngạc? Nếu chưa thì bạn cũng nên biết rằng công ty của ông Trang chưa bao giờ chạy quảng cáo. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ chai tương ớt đầu tiên đến hàng triệu chai tương trong nhà ngoài quán, đế chế hùng mạnh của ông được gây dựng nên từ những lời truyền miệng. 1 đồn 10, 10 đồn trăm, hữu xạ tự nhiên hương, món tương ớt cay nồng được mọi người biết đến qua những lời bàn tán thật tâm thật lòng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên mạng xã hội, những người chót phải lòng món tương cay đã không ngừng tạo ra các sản phẩm giải trí lấy chủ đề Huy Phong Phúc. Họ sáng tác những bài hát với giai điệu dễ thuộc, những bức tranh đầy sắc màu bắt mắt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
dây chuyền sản xuất tương ớt trong nhà máy Huy Phong ở Rosemea, California. Ảnh Griffin Hamann. Thị trấn Sriracha thuộc tỉnh Chonburi, nằm ven biển miền Trung Thái Lan, là cái nôi của món tương ớt đậm vị này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân bản địa thường ăn hải sản kèm theo một chất sốt làm từ ớt hoặc ăn cơm trắng kèm ớt dạ nhuyễn. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Người phụ nữ tên Thanom Chakaka được cho là đã sáng tạo ra loại tương này vào năm 1949. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người Thái Lan nói riêng và người Nam Á nói chung vốn rất thích ăn cay, họ không nghĩ người phương Tây cũng thích ăn cay như vậy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đó là lý do tại sao họ vô cùng bất ngờ khi thấy món tương ớt đặc sản quê mình lại trở nên nổi tiếng ở bên kia đại dương như vậy. Các công ty Thái Lan đã cố gắng giành lấy một mẫu bánh thị phần tương ớt từ tay Huy Phong, nhưng mọi nỗ lực đều trở nên vô vọng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế là họ tập trung sang thị trường Trung Quốc, nơi các sản phẩm tương ớt của họ bị làm nhái, và để lại miếng bánh màu mỡ ở Mỹ cho gia đình ông Trang, vốn dĩ trước giờ vẫn thấy giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhà làm phim Griffin Hamann tham quan cánh đồng trồng ớt Jalapeno ở hạt Ventura, bang California. Số ớt này được sử dụng để làm nên tương ớt của Huy Phong. Ảnh Griffin Hamann. Huy Phong Phúc là một vương quốc theo chủ nghĩa gia đình trị giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con trai ông Trang là chủ tịch công ty trong khi con gái của ông là phó chủ tịch. Mặc dù thành công là như vậy, nhưng ông Trang cho biết mình không hề có mục đích muốn kiếm thêm tiền. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giấc mơ của tôi chỉ đơn giản là tạo ra món tương ớt để phục vụ mọi người, chỉ như vậy là đủ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mục tiêu của tôi không phải là kiếm được nhiều tiền. Đừng làm việc chỉ để có nhiều tiền, nếu không bạn sẽ chẳng bao giờ thành công, ông Trang tâm sự. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hơn 45 triệu kg ớt Jalapeno được sử dụng để tạo nên hàng triệu chai tương ớt Huy Phong mỗi năm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh Griffin Hamann. Tại sao thương hiệu của ông gắn liền với con gà trống? Đó là vì ông sinh ra vào năm Dậu. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó là chú gà miệt mài tìm kiếm sâu bọ dưới lòng đất, cũng như người đàn ông tìm kiếm cơ hội để tạo nên món tương ớt dành cho người Mỹ. Vương quốc Anh. Theo SCMP, cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc